Năm Tân Dậu 1801, biển Đầm Thị Nại còn yên ả, nhưng chỉ ít phút nữa thôi, cả vùng trời này sẽ bốc lửa. Năm 1792, vua Quang Trung băng hà, triều thần tôn con trai mới 10 tuổi của ông, Nguyễn Quang Toản, lên ngôi, lấy niên hiệu Hàng Cảnh trăm Thịnh. chiến thuyền Tây Sơn neo đậu trong đầm, đầy uy lực. Khi nhà vua còn nhỏ, triều chính rơi vào tay các đại thần. Hoàng thượng vạn tuế! Chúng ta phải nghe theo lệnh Bùi Đắc Tuyên. Không được, không thể để hắn lộng quyền. Bùi Đắc Tuyên, ngoại thích đầy mưu mô, khôn ngoan và gian hiểm. Bệ hạ chỉ cần nghe theo thần, mọi việc trong thiên Thâu hạ tóm sẽ quyền yên lực, ổn. khiến triều đình Tây Sơn chia rẽ và nghi kỵ lẫn nhau. Ta nói phải tấn công trước. Không, phải giữ Quy Nhơn. Đó là mạch sống của triều đình. Trần Quang Diệu Vì xã tắc, ta phải đi. rời kinh vào Quy Nhơn, mang theo nỗi u uất trước cảnh cơ nghiệp nhà Tây Sơn đang suy tàn. Một tấc đất cũng không để mất. Muôn tuế! Võ Văn Dũng tập hợp binh mã, thể giữ vững cơ đồ. Trời ơi, bao giờ mới hết loạn lạc? Nhưng chiến tranh triền miên khiến dân khổ cực, lòng người oán than khắp nơi. Phía Nam, Nguyễn Ánh dõi mắt nhìn phương Bắc thời cơ phục hưng đã đến. Ông cho rèn luyện thủy quân, học theo binh pháp Tây Phương. Trời Nam rồi sẽ thống nhất. Xưởng gia định ngày đêm vang tiếng búa, những chiến thuyền mới được đóng theo kỹ thuật của người Pháp dần hình thành. Nóng quá, đổ nước vào lò mau. Đóng cẩn thận vào. Serrez bien les rivets. Ho! Plus de force, messieurs. Đây là sức mạnh của Đại Nam. Nạp đạn. Giữ hàng. Nhớ, kỷ luật là sinh mệnh của chiến thuyền. Hạm đội đã sẵn sàng. Thưa tướng quân. Tốt. Chuẩn bị khởi hành. Lương thảo, đạn dược được chuẩn bị kỹ lưỡng. Mọi thứ đã sẵn sàng cho chiến dịch Bắc tiến. Xin tiên tổ phù hộ cho Đại Nam thống nhất. Ngày xuất quân, chống dậy trời Nam, hạm đội Nguyễn tiến thẳng ra khơi. Qua biển Nha Trang, đoàn thuyền giữ vững đội hình, vượt trăm hải lý giữa sóng to gió lớn. Tất cả tiến lên. Hoàng hậu! Hoàng hậu! Cơn bão dữ bất ngờ ập đến, nhưng đoàn chiến thuyền vẫn vượt qua. Giữ dây buồm. Đừng để gãy cột. Phía trước là đầm Thị Nại, thưa tướng quân. Sau bao gian khổ, hạm đội Nguyễn cập bến Bình Thuận chẳng nghỉ trước trận đại chiến. Quân chúa Nguyễn từ miền Nam xuôi thuyền ra đây sao? Trên bộ, quân Nguyễn tiến dọc Duyên Hải để phối hợp với thủy quân. Dọc đường, dân chúng hân hoan đón mừng, niềm tin hồi sinh lan tỏa khắp miền Trung. Quân chúa Nguyễn đến rồi. Chúng tôi được cứu rồi. Lập trại nhanh. Đêm nay nghỉ, mai bàn kế sách. Trận này phải thắng, nếu không muôn dân lại chìm trong loạn. Thưa chúa, ta nên đánh thẳng cửa đầm. Tôi xin đảm nhiệm cánh trái. Kế hỏa công được bí mật chuẩn bị. Vũ khí quyết định cho trận thủy chiến đầm Thị Nại. Tàu tướng quân. Hạm đội Tây Sơn đã xuất hiện ngoài cửa đầm. Báo với các thuyền tiền tiêu, khi thấy pháo hiệu toàn quân tấn công. Tuân lệnh chúa công. Toàn quân án binh bất động. Có tin Tây Sơn thay ca canh giờ tí. Rút nhanh, đừng để chúng nghi. Thay ca canh đêm rằm.
Chờ tín hiệu pháo sáng, tất cả thuyền đánh thẳng cửa đầm. Tuân mệnh. Dương cờ Tây Sơn. Hạ đuốc, chỉ để một ngọn. Rõ, thưa tướng Nhờ quân. tin tình báo chính xác, đoàn thuyền Nguyễn lặng lẽ tiến vào Cho đầm xem giấy Thị lệnh. Nại, treo Mệnh cờ tướng Tây Dũng. Sơn để đánh lừa địch. Tuần tra phía nam đầm. Phía Qua nam đi. đầm, hơn 100 chiến thuyền Nguyễn án binh bất động, chờ hiệu lệnh khai Đã qua chiến. cửa đầm rồi, tướng quân. Chưa được nổ súng. Giữ nguyên hiệu kỳ Tây Sơn. Cánh quân Nguyễn Văn Trương chờ lệnh. Giữ vững hàng. Khi pháo sánh lên, tất cả xông vào. Tuân lệnh, đô đốc. Trận chiến đầm Thị Nại, đêm rằm tháng Giêng năm Tân Dậu 1801. Đầm Thị Nại, một pháo đài tự nhiên, lòng biển hẹp, núi bao quanh. Sẵn sàng. Bắn an. Sẵn sàng. Bắn an. Nation. Ready. Fire. Phía trái, Lê Văn Duyệt cho cánh quân gồm 26 chiến thuyền Galley bắn phá các cụ pháo canh cửa. Bắn liên tục. Sau khi phá hủy Phá tháp cửa canh, đầm cho quân hơn chủ lực. 1.200 Pháo binh quân Nguyễn Nguyễn tràn mở lên màn bờ, cuộc tấn công đánh sập rạng các đông. pháo đài còn lại. Bắn loạt đâu. Chuẩn bị nạp lại. Toàn đội bắn. Giữ vững trận tuyến. Không được rút lui. Pháo đài trúng đạn rồi. Cháy hết rồi. Ôi. Sẵn sàng. Tiến lên. Quét sạch pháo binh Tây Sơn. Xung phong. Phía phải, một cánh quân Phía khác trên có đổ pháo. bộ lên núi Tam Hòa, Nắp xuống. tấn công trận địa pháo Tây Sơn. Dưới lửa đạn, họ vẫn tiến về phía núi Tam Hòa. Nắp xuống. Nhưng chiến lý nơi đây kiên cố, phản công ác liệt, quân Nguyễn thương vong nặng nề. Bắn xuống. Không cho chúng leo lên một bước. Đại pháo sẵn sàng. Bắn. Giữ đội hình. Leo nhanh lên. Tiêu diệt pháo Tây Sơn trên đỉnh. Pháo địch bắn mạnh quá. Thưa tướng quân. Ngắm vào xoáy hàm Nguyên. Bắn. Rút về thuyền. Giữ vững hàng ngũ. Cuộc đổ bộ thất bại. Nhiều lính Nguyễn ngã xuống. Không được thoái lui. Quay pháo lại. Bắn. Giữa biển lửa mịt mù, Võ Di Nguy dẫn đầu đoàn chiến thuyền xông pha phản kích, mở Thưa đường tướng giữa quân, đạn lửa. cửa đầm bị quân Nguyễn công phá. Truyền lệnh toàn quân ra biển. Hơn 30 chiến thuyền Tây Sơn rời bến như những mũi tên lửa. Bắn liên tục. Đừng để chúng áp sát. Pháo nạp rồi. Bắn tiếp. Hai hạm đội Nguyễn và Tây Sơn giao chiến dữ dội, tiếng chống trận, tiếng đại bác hòa và tiếng sóng biển rung trời. Quay thuyền Giữa trái. khói lửa, Nguyễn Khóa Văn cánh phải Trương địch. bình tĩnh Rõ. chỉ huy cánh tả, ra lệnh kẹp sườn khiến Tất quân cả Tây pháo Sơn cua, rối khai loạn, hỏa. đội hình vỡ nát. Cháy rồi. Không thể giữ được. Chờ pháo hiệu. Thuyền nào vào trước cứ đốt ngay. Lê Văn Duyệt ở trung quân điều pháo nhịp nhàng, từng loạt bắn như nhịp tim của hạm đội. Bình minh trên đầm Thị Nại. Khi trời rạng sáng, biển và trời hòa là một trong Bắn khói pháo lửa và hiệu. tro tàn. Lao vào. Đốt hết thuyền chúng. Lao vào. Đốt hết thuyền chúng. Cả một vùng trời biển rực cháy. Trận thủy chiến đẫm lửa lịch sử. Toàn quân xung phong. Không được thoái lui. Giữ vững đại kỳ. Đô đốc.
Đô đốc bị thương rồi. Bắn pháo mở màn, cho chúng biết sức mạnh của quân Nguyễn. Đáp trả đi, cho chúng biết ai là chủ đầm này. Cánh Bắc khai hỏa, dồn chúng vào giữa đầm. Giữ nhịp pháo, bắn theo lệnh ta. Đô đốc Lê Văn Duyệt ra lệnh toàn quân chuẩn bị hỏa công. Thắp đuốc, theo gió phóng hỏa. Ngọn lửa bén vào 3 chiến hạm Định Quốc đại hiệu, niềm tự hào của Tây Sơn, khiến chúng chìm dần trong biển lửa. Vào tầm rồi, đốt ngắt. Lửa bén vào chiến hạm, cháy phần phật giữa gió sớn thây. Chỉ trong chốc lát, 3 chiến hạm Định Quốc chìm trong biển lửa. 3 chiến hạm Định Quốc, niềm kiêu hãnh của Tây Sơn, cháy rụi và chìm xuống đáy đầm Thị Nại. Thuyền địch trúng pháo. Va vào rồi, thuyền địch trúng pháo. Không được dừng lại, tiến lên cho đến cùng. Thuyền chìm rồi, nhảy xuống bao. Khi mặt trời lên, đầm Thị Nại hóa thành biển máu, nơi hàng trăm chiến thuyền tan xác giữa khói lửa và tro tàn. Pháo đài dọc bờ đầm cũng đồng loạt khai hỏa, khép lại chiến thắng huy hoành của triều Nguyễn. Giữ đội hình, không được rối loạn. Hạm đội Tây Sơn vỡ trận, những chiến thuyền từng hùng mạnh nay đâm sầm vào nhau trong biển lửa. Bán thuyền, xung phong. Quân Nguyễn áp sát, giáp chiến ngay trên boong tàu, lửa và máu hòa làm một. Người anh hùng Võ Di Nguy ngã xuống để đổi đấu chiến thắng cuối cùng. Vì gia định Đô đốc Võ không Di lùi Nguy bước, tử trận, biểu tượng của Tây lòng Sơn dũng còn cảm thở, và hy sinh. còn chiến đấu. Nhưng hạm đội Nguyễn vẫn siết chặt vòng vây. Trận chiến lan khắp cửa đầm Thị Nại, lửa cháy sáng cả trời Bình Định. Bao vây, khóa chặt cửa đầm. Giữ vững trận tuyến, còn một thuyền cũng không lui. Giữa biển lửa, Vũ Văn Dũng cố gắng cứu vãn thế trận trong tuyệt vọng. Không còn đường thoát, binh sĩ Tây Sơn lao mình xuống biển, mang theo niềm tuyệt vọng của một triều đại tàn. Phong hòa, kết thúc trận này. Lệnh hóa công cuối cùng được ban ra. Bầu, cả đầm Thị Nại rực cháy như địa ngục. Đầm Thị Nại đã hóa thành biển lửa khổng lồ, nơi thuyền của cả hai phe gãy nát, chìm trong khói đạn và ánh lửa đỏ rực. Toàn quân rút lui. Tàn quân Tây Sơn tháo chạy, bỏ lại biển lửa và tiếng gào của những con tàu đang chìm. Đầm Thị Nại đã thuộc về gia đình. Sau một đêm dài khói lửa, quân Nguyễn giành chiến thắng trận, mở đường tiến ra Quy Nhơn. Tất cả đã kết thúc, thưa chúa công. Từ nay, trời Nam sẽ một mối. Chuẩn bị tiến quân ra Phú Xuân. Cờ quân ta phấp phới, đường về kinh đô đã mở. Tháng 5 năm Rút về Phú 1801, Xuân. quân Nguyễn công phá Phú Xuân, chấm dứt thế cục phân tranh. Kinh thành Huế trở thành trung tâm vương quyền của nhà Nguyễn, mở đầu triều đại mới cho Đại Nam. Cố giữ thành, viện binh chưa đến. Phá cổng thành, xung phong.
Phú Xuân đã thuộc về gia định. Chúa công vạn tuế! Vạn tuế! Hành quân nhanh lên, tiến ra Bắc! Từ Phú Xuân, quân Nguyễn tiến nhanh ra Bắc, chiếm Quảng Bình, vượt sông Danh, truy kích tàn quân Tây Sơn. Ngày 18 tháng 7 năm 1802, Nguyễn Ánh tiến vào Thăng Long, chấm dứt hơn 20 năm binh lửa Nam, Bắc. Dẹp sạch tàn quân Tây Sơn! Dẹp sạch Trong tàn đêm hỗn quân loạn, Tây Sơn! Nguyễn Quang Toản cùng em là Quang Thùy và Đô đốc Tú rời kinh thành, vượt sông Nhĩ Hà trốn chạy. Hoàng huynh, mau lên! Thành không giữ được nữa. Trời Nam phụ lòng ta rồi. Giữ im! Đừng để quân Nguyễn phát hiện. Ta không còn mặt mũi nào nhìn Tiên Dương. Quang Thùy và vợ chồng Đô đốc Tú Thà đều tự chết vẫn vì nghĩa, phúc bi ca cuối còn cùng hơn của sống trung nhục. thần Tây Sơn. Đi thôi. Nàng Vua Quang Toản bị thổ hào Kinh Bắc bắt, đóng cú giao nộp cho bắt quân được vua Nguyễn Tây kết Sơn thúc rồi. triều đại Tây Mau Sơn. trói lại. Thôi. Thiên hạ đổi chủ rồi. Ta thua thế trời, không thua lòng người. Ta thà chết như tướng, chứ không sống làm tội nhân. Trói chắc vào. Giải về Phú Xuân. Kẻ phản nghịch bắt sống. Ta là võ văn dũng của nhà Tây Sơn. Ta khinh bỉ lũ các ngươi. Đi nhanh, đưa về Kinh Huế trình chúa công. Quan lại Tây Sơn hoặc trốn, hoặc hàng không ai dám chống lại. Triều đại từng làm dung chuyển phương Nam nay chỉ còn trong ký ức. Trời Từ đây, không giúp, Thăng Long người quy phục không triều theo. Nguyễn, đất Triều nước được ta thống mất nhất sau rồi. hơn 2 thế kỷ chia rẽ. Một triều đại tàn lụi và một triều đại Kinh mới bắt thành đầu. đã yên. Triều Nguyễn, Trình Đại báo Nam. Gia Long Hoàng thượng. Sau bao năm binh lửa, Gia Long gom về một mối. Vua Gia Long bắt đầu hành trình mới, xác lập chủ quyền lãnh thổ, dựng nền thái bình cho đời sau. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tập phim tiếp theo của Đại Nam Ngoại truyện. Đại Nam Ngoại truyện kể lại lịch sử theo một cách mới.